Không ngờ lại ở đây gặp các ngươi, đúng là oan gia ngõ hẹp. Ngươi đúng thật là lành sẹo quên đau, còn dám ra đây làm yêu làm quái. Sao? Là muốn ta bẻ gãy cánh tay của ngươi lần nữa sao? Bây giờ đang ở đâu? Đây là Hạo Ngọc Phường. Dương trấn thủ đã trở về biên cảnh, cho dù là Ngụy gia cũng không dám ở đây làm càn. Người đâu? Tên tiểu tử này đúng là không chịu được kích động. Đợi lát nữa xem thế lực sau lưng hắn rốt cuộc là ai. Tới rồi. Trần thiếu gia hôm nay tới mua ngọc thạch gì? Vương Đức Thái, quản lý Hạo Ngọc Phường. Bản thiếu gia hôm nay không mua ngọc thạch. Trước tiên giúp ta chút giận đã. Bản thiếu gia hôm nay bao chọn chỗ này. Hai người này đuổi ra ngoài cho ta. Trần thiếu gia, khách tới là khách, nếu ta đuổi họ đi rồi thì thật khó xử. Khó xử sao? Tiền trong thẻ tiểu gia đây đủ chục tỷ. Hôm nay ngọc thạch trong Hạo Ngọc Phường này tiểu gia mua hết. Chỉ là bảo ngươi đuổi hai người đi. Ngươi nói cho ta biết có gì khó xử? Cái gì? Mua hết ngọc thạch? Vậy thì chỉ riêng tiền hoa hồng của ta cũng phải mấy trăm triệu rồi. Bảo vệ, hai vị tự mình đi ra ngoài, hay là để ta cho người mời hai vị ra ngoài? Chúng tôi cũng tới mua ngọc thạch. Các ngươi dựa vào cái gì đuổi chúng tôi đi? Dựa vào cái gì? Dựa vào thân phận Trần thiếu gia chúng tôi tôn quý hơn các ngươi, còn tài lực thì dù các ngươi dốc hết cũng không thể sánh bằng. Đủ chưa? Ngông cuồng bá đạo, ỷ thế hại người. Chẳng lẽ đây chính là điều Tần Như Yên dạy các ngươi cái gọi là đạo đại khách sao? Thân phận phường chủ nhà ta cao quý, cho dù Dương trấn thủ tới cũng phải cung kính gọi một tiếng Tần phường chủ. Còn ngươi bất quá chỉ là con chó dưới tay Dương trấn thủ. Ngươi có tư cách gì trực tiếp gọi tên phường chủ chúng ta? Là ta lệnh Ngụy gia lập tức điều 100 tỷ đến Hạo Ngọc Phường. Dừng tay. Tô tiên sinh, ghé thăm Hạo Ngọc Phường các ngươi là vinh hạnh của các ngươi. Ai cho ngươi lá gan dám đuổi hắn ta ra ngoài hả? Người của Ngụy gia. Các ngươi đúng là quen kiêu ngạo rồi. Chuyện gì cũng muốn xen vào. Nhìn cho rõ đây, đây là Hạo Ngọc Phường. Trước kia cùng làm việc dưới trướng Thiên Quân đời trước, phường chủ nhà ta đã vượt mặt Ngụy gia các ngươi rồi. Huống chi bây giờ Ngụy gia các ngươi đã suy tàn. Biết điều thì cút ngay cho ta. Ngươi cái gì mà ngươi còn dám nói chuyện với đại tiểu thư như vậy nữa? Cẩn thận ta không mồm ngươi lại đấy. Ngụy gia ta và Tần phường chủ dù có tranh đấu thế nào thì cũng là chuyện của chủ tử bọn ta. Khi nào đến lượt ngươi xen mồm vào? Xem ra những năm nay cách quản lý của Tần Như Yên càng ngày càng lỏng lẻo rồi. Ngay cả loại người này cũng thu nạp vào dưới trướng. Ngươi chẳng qua chỉ là một tên núp sau váy đàn bà ăn bám người khác thôi, thì có tư cách gì nói ra những lời ngông cuồng như vậy? Và ta cũng chẳng tin Ngụy gia sẽ vì ngươi mà đồng thời đắc tội Hạo Ngọc Phường. Ta muốn xem thử miệng của nó cứng đến khi nào. Trần thiếu, vậy bọn họ thì sao? Còn bọn họ thì đưa lên giường ta để ta từ từ hưởng thụ. Chơi chán rồi thì đến lượt ngươi. Vậy thì đa tạ Trần thiếu. Người đâu? Bắt nó lại cho ta. Dừng tay. Cái gì? Tần phường chủ lại thật sự đến rồi. Phường chủ, ngài sao lại đến đây? Nếu ta không đến, Hạo Ngọc Phường này e rằng sẽ náo loạn trời đất mất. Trước đây sao ta không biết ngươi có bản lĩnh lớn như vậy? Nếu không, trước phường chủ Hạo Ngọc Phường này nhường cho ngươi ngồi luôn đó. Tiểu nhân không dám. Cho tiểu nhân thêm 100 lá gan nữa, tiểu nhân cũng không dám mơ tưởng đến vị trí phường chủ của ngài. Vậy chuyện hôm nay rốt cuộc là thế nào? Xem ra Tần phường chủ không phải vì Tô Lăng mà đến, mà là ta hôm nay ở Hạo Ngọc Phường làm có hơi quá đáng rồi, làm mất mặt Tần phường chủ mới khiến Tần phường chủ tức giận như vậy. Tần phường chủ, chuyện này không trách Vương quản lý được, đều là do tên này tâm địa độc ác, cấu kết với Ngụy gia đến Hạo Ngọc Phường gây sự. Trần Vũ, ngươi thật to gan. Phường chủ, ngươi và Ngụy gia như nước với lửa, lẽ nào ngươi không phải nên xử hắn trước sao? Tại sao lại ra tay với ta? Kẻ thù như nước với lửa, đó đều là ta và Ngụy gia chủ để mê hoặc lũ tiểu nhân diễn trò mà thôi. Cái gì? Ân oán mấy chục năm giữa hai người lại cấu kết nhau diễn trò? Tô tiên sinh,
Là ta quản lý không tốt, để ngài bị kinh hãi. Xin ngài trách phạt ta. Tô Lăng, chuyện này là sao? Tại sao Tần phường chủ lại? Ngươi là phường chủ Hạo Ngọc Phường ở Ly Châu, ai mà không biết công danh của ngươi, ta nào dám trách phạt ngươi. Tô tiên sinh, đều là lỗi của ta, cho ta thêm một cơ hội nữa. Vương quản lý, ngươi mượn danh nghĩa của ta làm nhiều điều ác, hôm nay lại khiến Tô tiên sinh khó chịu như vậy, làm cho thanh danh Hạo Ngọc Phường bị hủy hoại. Ta tuyên bố cách chức ngươi khỏi vị trí quản lý Hạo Ngọc Phường, đuổi ngươi khỏi Ly Châu, vĩnh viễn không được quay lại. Người đâu? Lôi hắn xuống cho ta. Phường chủ, ta không dám nữa, đừng đuổi ta khỏi Ly Châu. Trần Vũ, tới lượt ngươi rồi đấy. Ngươi muốn làm gì? Ta nói cho ngươi biết, sau lưng ta có chỗ dựa, ngươi không đắc tội nổi đâu. Ngươi lấy cái thẻ rách này dọa được người khác, nhưng với ta thì không được đâu. Ngươi chẳng lẽ không biết thẻ ngân long này là do ta phát ra sao? Không, không thể nào. Ta nói cho ngươi biết, chỗ dựa sau lưng ta, nếu ngươi đắc tội, các ngươi đều phải mất mạng. Hôm nay Tô tiên sinh ở đây, kết cục của việc đắc tội Tô tiên sinh chỉ có hai chữ, chính là mất mạng. Tần Như Yên, ngươi dám? Hôm nay Tô tiên sinh có mặt, ta có gì không dám. Người đâu? Lôi hắn xuống cho ta, đánh 50 trượng. Tô Lăng, ngươi cứ chờ đó, ta không phục. Đường tiểu thư, tôi sẽ đưa cô đến phòng VIP để chọn đồ. Vũ Nhu, cô không phải còn muốn chọn quà cho Thiên Quân đại nhân sao? Có Tần phường chủ dẫn đường, món quà cô chọn, Thiên Quân đại nhân nhất định sẽ hài lòng. Tôi và Ngụy tiểu thư còn có vài lời muốn nói. Cái này, vậy được rồi. Tô tiên sinh, mời đi lối này. Nói đi, rốt cuộc là chuyện gì? Nhất định phải đến đây mới nói được. Thiên Quân, ngài còn nhớ 3 năm trước gia phụ từng vì ngài định một hôn ước, và nói nữ tử này có thể vì ngài giữ vững biên cương hậu phương. Đúng là có chuyện này. Ta vẫn chưa từng thấy Ngụy lão đầu đánh giá ai cao như vậy. Sao, đối phương tìm đến cửa rồi sao? Đúng vậy. Hiện tại thời gian dự định của hôn ước đã đến. Ngài xem, rốt cuộc là ai khiến cô cũng khó mở lời như vậy? Là tôi. Cô nói gì? Ngụy Hải Sơn chẳng lẽ không biết ta đã có thê tử rồi sao? Tô tiên sinh, xin ngài đừng trách ông nội, ông ấy cũng là vì Ngụy gia mà thôi. Nhưng mà ngài đừng lo, tôi sẽ không tranh với Đường tỷ tỷ đâu. Thật ra tôi cũng không để ý. Được rồi, bây giờ đã không còn là xã hội phong kiến nữa rồi. Ta đã cưới Đường Vũ Nhu làm thê tử, ta sẽ không cưới nữ nhân khác nữa. Nhưng mà, không có nhưng mà, Ngụy Hải Sơn chẳng phải lo lắng địa vị của Ngụy gia sau này sẽ bị Đường gia thay thế sao? Suy nghĩ của ông ta hoàn toàn là thừa. Nói với Ngụy Hải Sơn triệu tập các thế lực lớn trong nước, 3 ngày sau tụ họp tại Tuyệt Trần Lâu. Ý của ngài là ta sẽ tuyên bố trước mặt các thế lực lớn, Ngụy gia tương lai sẽ là gia tộc đệ nhất do Thiên Quân trực tiếp nắm giữ, địa vị ngang với trấn thủ biên cương. Đa tạ Thiên Quân, người cũng không cần tạ ta. Ngụy gia hết lòng trung thành với ta, gần đây lại giúp ta rất nhiều. Đây là những gì các ngươi xứng đáng, ngươi không cần phải uốn mình với ta. Tô tiên sinh, thật ra ta đối với ngài. Thôi được rồi, ngươi đừng nói nữa. Ngươi về đi, nói với Ngụy Hải Sơn cẩn thận Sở Phong, kẻ hại ta chắc chắn là hắn. Sao ngài lại nói vậy? Chẳng lẽ đã có manh mối chỉ về Sở Phong? Trần Vũ trước đó đã nói gì? Trần Vũ nói sau lưng ta có chỗ dựa lớn, không ai được động vào ta. Kẻ nào động vào ta, kẻ đó phải mất mạng. Vậy thì ai có thể khiến chúng ta phải mất mạng? Chỗ dựa lớn nhất của hắn chính là thẻ Ngân Long. Nhưng thẻ Ngân Long chỉ có 3 cái. Vậy thì hắn dùng thẻ của ai? Chẳng lẽ là Sở Phong? Đi đi, sau khi việc này xong xuôi, tất cả sẽ là sân nhà của chúng ta. Dạ thuộc hạ hiểu. Thì ra là vậy. Tô Lăng, 3 ngày nữa ta nhất định sẽ khiến ngươi thân bại danh liệt. Rác rưởi, việc còn con này mà cũng không làm được, ngươi còn mặt mũi mà quay về. Thiên Quân bớt giận. Lần này không biết vì sao Tần Như Yên lại ra mặt giúp đỡ tên tiểu tử Tô Lăng đó. Nếu không, ta đã sớm xử lý hắn rồi. Đủ rồi, đừng nói nữa. Xem như ta nhìn lầm người, lại trọng dụng tên rác rưởi nhà ngươi. Ngươi vẫn nên
Biến đi. Đừng mà, Thiên Quân đại nhân, ta còn nghe nói Tô Lăng nói với Ngụy Ngọc Chi, ngươi muốn hại hắn. Cái gì? Ta đột nhiên nghĩ ra một kế, có thể lập tức đưa Tô Lăng xuống mồ. Nói, trước đó ta ở Hạo Ngọc Phương nghe được cuộc nói chuyện của Tô Lăng, chúng ta có thể mượn cớ vu oan cho Ngụy gia, vì lợi ích của mình muốn gả Ngụy Ngọc Chi cho Tô Lăng làm thiếp. Hành động như vậy thật đáng khinh bỉ. Hơn nữa, Ngụy gia lại có dã tâm, bỏ ra số tiền lớn mua chuộc Dương Trấn Thủ và Tần Như Yên. Thêm vào đó, tên ngốc Tô Lăng kia muốn mượn danh nghĩa Thiên Quân để nâng đỡ Ngụy gia. Đến lúc đó là có thể hạ bệ tất cả bọn chúng. Chiêu này của ngươi thật thâm độc, nhưng ta thích. Nhưng sau lưng Tô Lăng có Ngụy gia cùng với Tần Như Yên chống lưng, nếu tôi bị bọn họ áp đảo, e rằng chỉ không cần lo lắng. Tô Lăng có chỗ dựa, ta cũng có người giúp đỡ. Hơn nữa người này vẫn là người quen cũ của ngươi. Khai Thiên Thương Hội, chẳng lẽ là... Đúng vậy, cứ việc đi làm đi. Có chuyện gì ta gánh cho ngươi. Vâng, thuộc hạ nhất định sẽ không phụ lòng mong đợi của Thiên Quân. Thiên Quân, tên rác rưởi như hắn thật sự có thể khiến Tô Lăng mất mạng sao? Ta chưa từng đối với hắn đặt kỳ vọng gì. Ta để hắn đối phó với Tô Lăng chính là muốn ép Tô Lăng giao ra thứ đó. Ngài là nói đúng vậy, có được thứ đó, ta liền có thể danh chính ngôn thuận lên ngôi vị Thiên Quân. Ngọc Chi, ngươi nói là thật sao? Tô tiên sinh thật sự muốn ban cho chúng ta vinh dự lớn như vậy sao? Là thật. Tuyệt quá. Quả nhiên, để ngươi cùng Tô tiên sinh đề cập chuyện hôn ước thật sự là đúng đắn. Ngụy gia ta trở về đỉnh cao chỉ trong ngày 1 ngày 2. Ra, chuyện này không liên quan đến hôn ước. Tô tiên sinh, sở dĩ để chúng ta trở thành gia tộc do Thiên Quân trực tiếp quản lý là bởi vì khoảng thời gian này chúng ta đã giúp đỡ hắn. Dù sao đi nữa, ngươi vẫn nên giao lưu nhiều với Tô tiên sinh. Cho dù chỉ là làm thiếp, cũng có thể bảo vệ Ngụy gia ta trăm năm không suy sụp. Ra, người lại nói như vậy, con sẽ giận đấy. Được rồi, không nói nữa. Đúng rồi ra, Tô tiên sinh còn nói muốn ngài giúp hắn làm một việc. Việc gì? Được, ta biết rồi. Ta lập tức sai người đem Sơn Hạ Ấn đưa đến Tần Phương chủ. Đại sảnh Tuyệt Trần lâu. Tô tiên sinh, mời. Đại điển thụ phong. Tô tiên sinh, việc này làm không tệ. Xem ra người thật sự muốn để Ngụy gia trở lại đỉnh cao đại hạ. Với thân phận của Tô tiên sinh, thuộc hạ chắc chắn không dám chậm trễ. Nhưng mà chuyện của ngài và Ngọc Chi... Ra, Ngụy Hải Sơn, yến tiệc hôm nay không vì điều gì khác, chỉ vì muốn thưởng cho ngươi gần đây đã giúp ta rất nhiều. Còn nữa, chuyện này đừng nhắc lại nữa, nếu không... Vâng, thuộc hạ hiểu lầm rồi. Xin Tô tiên sinh thứ lỗi. Chuyện gì vậy? Không có gì, thời gian không còn sớm nữa, vào chỗ đi. Vâng, Tô tiên sinh, mời ngồi vị trí cao nhất. Ngươi có tư cách gì ngồi ở vị trí này? Chư vị đến đây chắc hẳn đều là những kẻ quyền cao chức trọng, mà những kẻ như bọn ta muốn ngồi vào vị trí khách quý đều phải cân nhắc kỹ lưỡng. Nhưng hắn ta dựa vào cái gì mà ngồi ở đây? Phải đó, hắn là ai? Sao chưa từng gặp, thế mà dám trơ chẽn, cũng dám ngồi vào cái vị trí này. Tôi có nghe nói về thằng nhãi này, trước đó ở Ly Châu xảy ra mấy chuyện, hình như đều có liên quan đến hắn. Cái loại chỉ sợ thiên hạ không loạn như hắn thì làm sao xứng đáng ngồi vào vị trí chủ tọa này. Ngụy gia chủ, hôm nay chúng tôi đến đây là nể mặt ngài, nhưng hôm nay ngài lại để thằng nhãi này ngồi chủ tọa, rõ ràng là coi thường chúng tôi. Hôm nay nếu ngài không cho một lời giải thích thì tôi đành phải cáo từ. Tô Lăng, những người đến đây lúc này đều là những nhân vật hộ phong hoán vũ trong nước. Thế lực nhà họ Đường ta, dù có ngồi ở vị trí thứ yếu, cũng có phần chưa đủ tư cách. Cái vị trí chủ tọa này, tôi thấy vẫn nên nhường cho người khác thì hơn. Vị trí chủ tọa này vốn dĩ là của chúng tôi,
Chúng tôi dựa vào cái gì mà phải nhường? Nếu không có vị trí chủ tọa này thì tôi cũng chẳng có hứng thú đến để đối phó với đám ô hợp này. Ngài nói có đúng không, Ngụy gia chủ? Đúng vậy. Yến tiệc hôm nay, tất cả mọi người ở đây, vị trí này ngoài Tô tiên sinh không ai có thể ngồi. Ngụy gia chủ, yến tiệc hôm nay có thể nói là quân hùng hội tụ, những nhân vật có máu mặt trong nước đều tụ họp tại đây. Cái thằng nhãi Tô Lăng này lại dám ngông cuồng như vậy. Trong số những người ở đây, chẳng phải ai cũng có thể dễ dàng bóp nát hắn sao? Vậy mà ngài lại nói ngoài hắn ra không ai có thể ngồi vị trí này. Chẳng phải là quá coi thường chúng tôi hay sao? Đúng vậy. Tôi không quan tâm hắn ta đã làm gì ở Ly Châu, gây ra sóng gió gì trong mắt chúng tôi. Hắn ta chẳng là cái thá gì, cuồng vọng. Thân phận cao quý của Tô tiên sinh không phải thứ mà các người có thể tưởng tượng được. Các người bây giờ quỳ xuống xin lỗi, Tô tiên sinh có lẽ còn tha cho các người một mạng. Được thôi. Vậy chúng tôi muốn biết thằng nhãi này có lai lịch gì mà lại khiến cho Ngụy gia phải khúm núm như vậy. Hôm nay Ngụy gia chúng tôi muốn tuyên bố một chuyện lớn, mà chuyện lớn này lại có liên quan đến Tô tiên sinh. Vậy ta muốn đại diện cho các vị ở đây hỏi một câu, rốt cuộc là chuyện lớn gì khiến những nhân vật có máu mặt trong nước tụ họp tại đây? Nhờ Tô tiên sinh ưu ái, Ngụy gia chúng tôi nhận được sự tín nhiệm của Thiên Quân, sắp sửa trở thành gia tộc do Thiên Quân trực tiếp quản lý, địa vị ngang hàng với trấn thủ biên cương. Cái gì? Thiên Quân đại nhân trực tiếp quản lý Ngụy gia, chẳng phải là muốn đưa Ngụy gia lên đỉnh cao của đại hạ sao? Khó trách Ngụy gia có thể tụ tập nhiều thế lực đến đây như vậy. Thật là một chuyện kinh thiên động địa. Không đúng, Ngụy gia chủ, theo ta được biết, hôm nay mọi người tụ họp ở đây hình như còn có một chuyện khác muốn tuyên bố. Thằng nhãi này quả nhiên muốn gây chuyện. Sở Phong lại muốn làm gì? Trần Vũ, ngươi có ý gì? Nếu ngươi ngại nói ra thì để ta nói thay vậy. Chư vị, hôm nay ta còn muốn tuyên bố một chuyện, chính là Ngụy gia muốn gả ái nữ của mình cho tên tiểu tử Tô Lăng này làm thiếp. Cho dù Ngụy gia không còn ở thời kỳ đỉnh cao thì cũng được xem là một gia tộc hàng đầu của đại hạ. Ngụy gia chủ lại muốn gả ái nữ của mình cho tên tiểu tử này làm thiếp. Cái này Tô Lăng rốt cuộc là nhân vật nào lại có thể khiến Ngụy gia chủ bỏ ra tâm huyết lớn như vậy? Tô Lăng rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tất cả đều là hắn vu oan giá họa cho ta. Loại người như hắn muốn dồn ta vào đường cùng thì còn chuyện gì mà không làm được nữa. Ta vu oan cho ngươi, mọi người có thể thử nghĩ xem. Tô Lăng, hắn chẳng qua chỉ là một kẻ đào ngũ. Dương Trấn Thủ vì sao lại yêu ái ngươi như vậy? Chẳng phải là do Ngụy gia đứng sau đầu tư và hỗ trợ sao? Bây giờ Tô Lăng, ngươi đã vùng lên, Ngụy gia không thể khống chế được nữa, mới nghĩ đến chuyện để Ngụy Ngọc Chi gả cho Tô Lăng làm thiếp để lấy lòng Dương Trấn Thủ, Tần Phương chủ. Không ngờ đúng là tai vách mạch rừng. Cuộc nói chuyện giữa ta và Ngụy Ngọc Chi đều bị ngươi nghe thấy hết, còn bị ngươi thêm mắm dặm muối nói ra. Ta chỉ là không muốn thấy Đường tiểu thư bị đùa dẫn mà thôi. Đường tiểu thư, ngươi suy nghĩ cho kỹ, vì sao Tô Lăng sai ngươi rời đi ở riêng với Ngụy Ngọc Chi để trò chuyện? Chẳng phải là không muốn cho ngươi biết chuyện này sao? Bất quá ta thật không ngờ Tô Lăng gan ngươi lớn đến mức này, cư nhiên mượn danh Tần Phương chủ và Dương Trấn Thủ, thêm mượn danh nghĩa thần quân vì Ngụy gia mưu cầu tư lợi. Trần Vũ, thủ đoạn đổi trắng thay đen của ngươi chơi hay thật. Đổi trắng thay đen, ngươi dám trước mặt Đường tiểu thư mà thề ngươi và Ngụy Ngọc Chi thật sự không có hôn ước sao? Chuyện hôn ước quả thật có. Cái gì? Ngụy gia đại tiểu thư cư nhiên cùng tên tiểu tử này thật sự có hôn ước? Ngụy gia gia chủ thật muốn đem nữ nhi của mình gả cho hắn làm thiếp sao? Không ngờ ngươi vì nịnh bợ Ngụy gia lại làm loại chuyện này. Trong mắt ngươi còn có ta không? Chư vị có lẽ không biết, Tô Lăng từng ngây dại 3 năm, thế nhưng đều là Đường tiểu thư ở bên cạnh chăm sóc mới có thể khôi phục thần trí. Ân tình như vậy Tô Lăng hắn không biết ơn cũng đành, còn muốn nạp nữ nhân khác làm thiếp. Một kẻ bất trung bất nghĩa như vậy có tư cách gì đứng trên đời? Có tư cách gì cùng chúng ta ngồi chung? Đúng, Trần thiếu nói không sai. Loại người này đứng ở đây ta cũng thấy ghê tởm, mau đuổi hắn ra ngoài.
Không sai, Trần Lĩnh Lý gia ta là người đầu tiên không dung tha hắn, đuổi hắn ra ngoài cho ta. Không, không phải như vậy. Tô tiên sinh không phải loại người như vậy. Chúng tôi có hôn ước không sai, nhưng mấy ngày trước Tô tiên sinh đã hủy hôn ước rồi. Tô Lăng, đồ vô dụng. Người vĩnh viễn chỉ biết trốn sau lưng nữ nhân, còn để một nữ nhân lên tiếng giúp ngươi. Người rốt cuộc có phải là nam nhân không? Tô tiên sinh chưa từng làm chuyện phản bội Đường tiểu thư. Tất cả những chuyện này đều là lỗi của tôi. Tôi nguyện lấy mạng sống đổi lấy thanh danh cho Tô tiên sinh. Dừng tay. Vì đám ô hợp này mà mất mạng, chuyện này không đáng. Ta Tô Lăng làm việc từ trước đến nay đều là trong lòng không thẹn. Ta chưa từng nói muốn cưới Ngọc Chi thì chính là không có. Có ai trong các ngươi không tin, cứ việc tiến lên một bước. Chuyện này liên quan đến tiểu nữ và danh dự của Tô tiên sinh. Nếu có người ở hiện trường không có bằng chứng, nói bừa, Ngụy Hải Sơn nhất định không tha cho hắn. Vũ Nhu, nàng phải tin ta. Cuộc đời này ta chỉ yêu một mình nàng. Ta sẽ không yêu nữ nhân khác. Ta Ngụy gia chủ, người thật là to gan lớn mật, cư nhiên muốn dựa vào sức của một mình để bịt miệng dư luận. Ta thật là mở mang tầm mắt. Lời ta nói chính là chân tướng, cớ sao phải bịt miệng người khác. Chân tướng. Được, trước tiên không bàn chuyện cuộc nói chuyện bí mật mấy ngày trước giữa ngươi và Ngụy Ngọc Chi, mà hôm nay Ngụy gia lại tuyên bố hắn muốn trở thành thiên quân, thân trưởng gia tộc. Chuyện như thế này ta chưa từng nghe thiên quân đại nhân tuyên bố qua. Người đây chẳng phải là mượn danh thiên quân, muốn cho địa vị của Ngụy gia lên một tầng nữa sao? Tô Lăng, ta cũng muốn biết rốt cuộc chuyện này là như thế nào. Ngụy gia có thể trở thành gia tộc thân trưởng của thiên quân là bởi vì làm việc có công mới được ban thưởng này. Còn về chuyện hắn nói để Ngọc Chi gả cho ta làm tiểu thiếp, để Ngụy gia từ nay phất lên, hoàn toàn là bịa đặt. Thiên quân đại nhân tọa trấn biên cương, trưởng quản triệu binh sĩ, chính là vị thần hộ mạnh tối cao của nước ta. Ngươi một kẻ đào ngũ, có tư cách gì đại diện cho thiên quân đại nhân để nâng cao địa vị của Ngụy gia? Sao ngươi lại chắc chắn ta không phải thay mặt thiên quân đại nhân mà đến? Tô Lăng, sự ngu xuẩn của ngươi thật sự vượt quá sự tưởng tượng của ta. Đại sự như thế này cần thiên quân đại nhân thân bút văn thư tuyên cáo thiên hạ. Ngươi nói miệng mà muốn chúng ta tin ngươi. Ngươi e rằng đều coi chúng ta là kẻ ngốc rồi sao? Đúng vậy, một câu nói của ngươi mà muốn Ngụy gia cưỡi trên đầu chúng ta. Ngươi cũng nghĩ quá đẹp rồi. Ngụy gia hôm nay nếu không đưa ra được văn thư bổ nhiệm của thiên quân đại nhân, chúng ta nhất định sẽ liên danh tấu lên để thiên quân đại nhân trừng phạt Ngụy gia. Vì danh lợi công khai nạp thiếp, ruồng bỏ người vợ Tào Khang, mượn danh nghĩa thiên quân, giả mạo chuyện bổ nhiệm. Tội ác như thế này đủ để cho ngươi chịu sự khinh bỉ của vạn người. Hôm nay ngươi dù không mất mạng thì sau này cũng như chuột nhắt, chỉ xứng sống ở cống rãnh thôi. Vậy sao? Vậy nếu ta có thể đưa ra văn thư bổ nhiệm, ngươi sẽ làm thế nào? Nếu ngươi có thể đưa ra văn thư bổ nhiệm, ta sẽ quỳ xuống liếm sạch giày của ngươi. Được, nhớ lời ngươi nói đấy. Ngọc Chi, việc mà Tô tiên sinh dặn dò trước đó thế nào rồi? Đáng lẽ ra đã được gửi đến rồi. E là trên đường có chuyện gì làm trì hoãn rồi. Quả nhiên là cùng đường mặt lộ. Ngươi đừng dãy dụa nữa, ngoan ngoãn hưởng thụ mùi vị thân bại danh liệt này đi. 1 phút, ta chỉ cho ngươi 1 phút để suy nghĩ. Quỳ xuống khấu đầu tạ lỗi với ta. Ta có thể cân nhắc để ngươi toàn thây. Nếu không, sau ngày hôm nay Trần gia sẽ bị diệt môn. Ngươi có phải chưa hiểu rõ tình hình không? Hủy hoại triều cương, tự ý hạ phát bổ nhiệm, chỉ riêng 2 tội này cũng đủ để ngươi bị xử tử tại chỗ. Đáng lẽ ra ngươi phải quỳ xuống khấu đầu nhận tội với ta. Ta có tội hay không, không đến lượt ngươi phán xét. Tất cả các ngươi ở đây đều không có tư cách này. Tên tiểu tử này thật là ngông cuồng. Đường tiểu thư, vì tên rác rưởi này mà uổng phí mất 3 năm thanh xuân của cô, thật là lãng phí. Hay là cô đến với tôi đi, tôi sẽ cho cô hưởng thụ khoái cảm của việc làm phụ nữ. Trần Vũ,
Ngươi nhiều lần vu khống danh dự của Tô tiên sinh, thật sự coi Ngụy gia ta không tồn tại sao? Thôi được rồi. Vũ Nhu, tôi vẫn là câu nói đó, tôi chưa từng làm chuyện phản bội cô. Bây giờ cả thế giới đều không tin tôi, nhưng chỉ cần cô tin tôi là đủ rồi. Tôi tin anh, đúng là không biết điều. Vậy thì từ hôm nay trở đi, Đường ra cứ chờ mà chôn cùng tên tiểu tử này đi. Tiếc thay mạng sống của ngươi, chỉ còn lại 10 giây thôi. Ngươi còn ở đây làm bộ làm tịch, ta không còn kiên nhẫn chơi với ngươi nữa. Người đâu? Bắt hắn lại, trực tiếp đưa đến trước mặt Thiên Quân đại nhân nhận tội. Dừng tay. Là Tần phương chủ, sao bà ấy lại đến đây? Chẳng lẽ tên tiểu tử này chống lưng của nó quả thật là Tần phương chủ rồi? Vậy thì sao? Thằng nhãi này hôm nay phạm phải tội ác khiến cả thiên hạ đều không dung thứ được, trừ phi Thiên Quân ra mặt. Nếu không, không ai có thể bảo vệ hắn ta. Trần gia Trần Vũ bái kiến Tần phương chủ. Ngươi muốn làm gì? Kẻ này hôm nay đã phạm phải một tội tày trời, đến mức trời đất không thể dung thứ. Bọn ta sẽ bắt hắn lại, trực tiếp đưa đến trước mặt Thiên Quân đại nhân trừng trị tội ác. Ngươi Trần Vũ là cái thá gì? Dám lạm dụng tư hình, thật sự coi mình là thiên quân rồi. Ta nói sao ngươi lại bình tĩnh như vậy? Thì ra ngươi tưởng Tần Như Yên có thể bảo vệ được ngươi, nhưng ta nói cho ngươi biết, ngươi sẽ thất vọng đấy. Tần Như Yên, ta cũng cho ngươi một lời khuyên, ngươi tốt nhất đừng nhiều chuyện, nếu không thì Hạo Ngọc Phường của ngươi vị trí phường chủ cũng chưa chắc ngồi vững được đâu. Tốt lắm, ta muốn xem thử trong bụng ngươi có mấy lá gan dám nói chuyện với ta như vậy. Tần Như Yên, Tần đại nhân, ngài muốn lấy thế áp người sao? Hắn ta muốn chọc giận để ngươi ra tay, sau đó sẽ bắt bẻ. Đừng mắc mưu hắn. Hôm nay nếu không đưa ra được văn thư bổ nhiệm Thiên Quân tự tay viết thì đừng hòng cứu được hắn. Ngươi cũng vậy. Ý gì? Ngươi đang uy hiếp ta? Không, sao ta dám uy hiếp ngài chứ? Ta chỉ muốn nói với ngươi, tránh xa tên nhóc đó ra, nếu không sẽ bị liên lụy. Chư vị, ta nói đúng chứ? Đúng vậy, Tần phương chủ. Tên tiểu tử này cứng đầu tự phụ, lại vô cùng ngông cuồng. Hắn có biết chỉ Thiên Quân mới có thể ban xuống bổ nhiệm. Chúng ta đây là đang trừ hại cho Thiên Quân. Kính xin Tần phương chủ đừng tự hủy tiền đô, nếu không trừ bỏ tên này sẽ là một mối họa lớn. Bọn ta ủng hộ Trần thiếu. Tần phương chủ, ngươi thấy chưa, đây mới là lòng dân. Nếu ngươi nhất quyết bảo vệ Tô Lăng tên tiểu tử đó, vậy ta đành phải liên hợp chư vị thế gia tấu lên Thiên Quân đại nhân. Cách trước ngươi. Tô tiên sinh, phải làm sao đây? Xem ra ngươi vì muốn hại ta mất mạng, thật sự đã tốn không ít công sức. Tiếc là tâm tư của ngươi sẽ uổng phí thôi. Ta biết các ngươi đều muốn dẫm ta xuống đất, và còn lấy điều đó ra mà chế nhạo ta. Thế nhưng các ngươi làm sao lại chắc chắn như vậy? Ta nhất định không xuất trình được chiếu thư bổ nhiệm chứ. Ngươi cũng chẳng tự soi gương xem mình là cái dạng gì. Văn thư chính thức do Thiên Quân tự viết, ngươi cũng có tư cách nhận được sao? Có kẻ sắp rơi đầu rồi mà vẫn chưa tự biết, thật đáng thương. Mở to con mắt của các ngươi ra mà xem, đây là cái gì? Đây thật sự là chiếu thư bổ nhiệm của Thiên Quân đại nhân sao? Nhớ đến Kinh Châu Ngụy gia, một lòng trung thành, phò tá ta nhiều năm, lập công hiển hách, nay đặc biệt sắc phong làm người thân tín trưởng quản gia tộc, đứng đầu tất cả các gia tộc tại đại hạ, ngang hàng với trấn thủ, xem như ban thưởng. Tạ ơn Thiên Quân đại nhân. Hóa ra thật sự là Thiên Quân đại nhân muốn ban thưởng cho Ngụy gia. Ta vậy mà lại nghe theo lời ma quỷ của Trần Vũ, suýt chút nữa làm tổn thương tấm lòng của Tô Lăng. Không sao, đều tại Trần Vũ, hắn ta quá xảo quyệt. Được rồi, giờ đến lượt xử lý ngươi. Không thể nào. Ngươi làm sao có thể có chiếu thư bổ nhiệm do Thiên Quân đại nhân tự viết được? Là giả, nhất định là giả mạo. Trên này có dấu của Sơn Hà ấn. Chiếu thư bổ nhiệm ta có thể làm giả, Sơn Hà ấn ta làm giả được sao? Sơn Hà ấn đó chính là binh phù có thể điều động triệu binh sĩ biên giới, chỉ có Thiên Quân đại nhân mới có thể sở hữu. Xem ra chiếu thư bổ nhiệm này là thật rồi.
Hôm nay ta phụng mạnh thiên quân, sắc phong Ngụy gia. Người 3 lần 7 lượt đẩy ta vào cảnh bất nghĩa. Tần Như Yên, theo luật pháp đại hạ, nên xử lý thế nào? Tội sỉ nhục đặc sứ thiên quân, phá hoại đại sự sắc phong. Theo luật pháp, xử tử trước công chúng. Hiện giờ trong số các vị ở đây, còn ai muốn bảo vệ hắn ta không? Nếu đã vậy, thì đừng vội lấy mạng hắn. Trần đại công tử, còn nhớ lời cá cược vừa rồi của chúng ta không? Cá cược? Cá cược gì? Trần đại công tử, quả thật là quý nhân. Hay quên, ta cũng có thể nhắc nhở cho ngươi. Nếu ta xuất trình được chiếu thư bổ nhiệm, ngươi phải quỳ xuống, dập đầu tạ lỗi. Là ta tìm người giúp ngươi quỳ xuống, hay tự ngươi quỳ xuống? Muốn ta quỳ xuống cho ngươi? Ngươi nằm mơ đi. Vậy sao? Vậy ta muốn xem thử, là ngươi Trần đại công tử xương cốt cứng, hay là đám người này nắm đấm cứng? Không, không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Vị đại nhân đó không phải nói như vậy. Sao lại thế này? Trần Vũ, ngươi bây giờ nói ra kẻ đứng sau thao túng ngươi, ta có thể cân nhắc tha cho ngươi một mạng. Kẻ chống lưng cho ta là Khai Thiên Thương Hội. Bọn họ đã nói nhất định sẽ bảo vệ ta, ta sẽ không mất mạng. Đợi lát nữa hội trưởng đến rồi, bọn họ sẽ bắt các ngươi quỳ xuống cầu xin ta tha thứ. Thật đúng là chấp mê bất ngộ. Tiễn hắn lên đường đi. Khai Thiên Thương Hội, hội trưởng đến. Là cô ta, hội trưởng Khai Thiên Thương Hội. Trong lãnh thổ đại hạ, có thể sánh ngang với Tần Như Yên, một nhân vật tầm cỡ. Sao cô ta lại đến đây? Chẳng lẽ cô ta là chỗ dựa cho Trần Vũ sao? Nông cạn. Triệu Nguyệt chính là tâm phúc bên cạnh thiên quân đương thời. Khai Thiên Thương Hội trong tay cô ta nắm giữ tiền tài thiên hạ. Luận về địa vị còn cao hơn Tần Như Yên một bậc. Triệu hội trưởng, cô cuối cùng cũng đến rồi. Tôi biết cô sẽ không bỏ mặc tôi đâu. Triệu Nguyệt, cô có ý gì? Chẳng lẽ cô muốn bảo vệ tên tiểu tử này? Tôi chỉ đến xem tình hình thế nào thôi, còn việc có bảo vệ hắn hay không thì chưa đến lượt cô lên tiếng. Nói đi, chuyện là thế nào? Bẩm Triệu hội trưởng, người này mạo danh thiên quân, ban hành công văn bổ nhiệm giả, hơn nữa còn làm giả sơn hạ ấn. Sau khi bị tôi phát hiện, hắn muốn lấy mạng tôi diệt khẩu ngay trước mặt mọi người. Có chuyện này sao? Triệu Nguyệt với tư cách là hội trưởng Khai Thiên Thương Hội, lẽ ra phải biết sơn hạ ấn là thật hay giả. Cô mở ra xem thử, chẳng phải sẽ rõ sao? Tô Lăng, trò mèo của ngươi chỉ có thể lừa được người khác, nhưng tuyệt đối không qua được mắt của Triệu hội trưởng ta. Bây giờ ta xem ngươi còn chạy đi đâu được. Đúng rồi, chính là thứ mà Sở đại nhân muốn. Hội trưởng, thế sao? Ấn chương trên này chắc chắn là sơn hạ ấn. Tô tiên sinh, là tôi thất kính rồi. Mời ngài tiếp tục. Cô ta không phải người của Sở Phong sao? Cô ta rốt cuộc đang giở trò gì? Nếu đã vậy, tôi có thể xử lý hắn chưa? Tô tiên sinh vui là được. Tiểu nữ tử không có quyền can thiệp. Được. Tần Như Yên, theo luật pháp đại hạ, xử lý đi. Vâng. Người đâu? Cái thứ phỉ báng Tô tiên sinh này, lôi xuống cho ta chém. Không, không thể nào. Ngươi làm sao có thể có được thánh chỉ thật chứ? Triệu hội trưởng, ngươi nhất định đang đùa với ta đúng không? Ngươi nhất định phải cứu ta. Tất cả những chuyện này đều là do ngươi tự làm tự chịu, trách ai được. Tiếp sau nhớ cẩn thận một chút. Họ Triệu kia, các ngươi liên kết lại đùa dẫn ta đúng không? Hắn không nói như vậy. Nói Trần Vũ, ngươi hủy hoại thánh chỉ thiên quân đã là trọng tội, còn dám ở đây càn quấy, lôi ra ngoài lấy mạng. Sự việc đã đến nước này, vậy từ hôm nay trở đi, ta tuyên bố Ngụy gia. Khoan đã, Tô tiên sinh, việc của ngài đã được giải quyết. Việc Sở đại nhân nhờ tôi làm vẫn chưa có manh mối. Sở Phong là cái thá gì cũng xứng chen vào chuyện của Tô tiên sinh. Nói xem, chuyện gì? Sơn hạ ấn chính là binh phù, thống lĩnh triệu quân lại càng là biểu tượng thân phận của mãnh tước thiên quân. Tiếc là 3 năm trước, vị thiên quân tiền nhiệm biến mất, Ngụy gia vẫn nắm giữ. Sơn hạ ấn không chịu giao ra, nay nhờ có Tô tiên sinh mới có thể lấy lại được sơn hạ ấn này. Sở thiên quân đặc phái tôi mang sơn hạ ấn về, giao cho thiên quân quản lý. Thì ra Sở Phong làm nhiều chuyện như vậy chính là để lừa lấy sơn hạ ấn của ta.
Sở Phong, hắn sao dám làm vậy? Chẳng lẽ hắn muốn có được Sơn Hà ấn, nắm giữ biên cương, Triệu Quân? Hắn muốn làm gì? Muốn tạo phản sao? Người tốt nhất nên xác định rõ vị trí của mình. Sở Thiên Quân chính là Thiên Quân tân nhiệm, thân phận chí cao vô thượng. Danh xưng của ngài là thứ người có thể tùy tiện gọi sao? Ngươi có tin ta lập tức cách chức ngươi không? Suốt ngày Sở Thiên Quân quả nhiên là làm chó cho Sở Phong, quen rồi. Cách chức ta? Ngươi có năng lực đó sao? Tô tiên sinh, ngài thấy thế nào? Nếu ngài chịu giao ra Sơn Hà ấn, Sở Thiên Quân nhất định sẽ không bạc đãi ngài. Sở Phong nhịn lâu như vậy, cuối cùng cũng không nhịn được nữa. Nhưng nếu ta nói không, thì sợ là việc bổ nhiệm Ngụy gia sẽ không thành. Tất cả mọi người ở đây đều đừng hòng rời khỏi đây. Cánh cửa này. Tô tiên sinh, Sở Phong lòng lang dạ sói, cho dù ngài có giao Sơn Hà ấn cho hắn cũng sẽ không buông tha cho Ngụy gia. Phải đó, Tô tiên sinh, cùng lắm thì ta không cần chức bổ nhiệm này nữa. Ngụy gia chúng ta chẳng thèm làm việc dưới trướng Sở Phong. Tần Như Yên, cứ giao cho nàng ấy đi. Thế này mới phải chứ. Dưới mệnh lệnh của Thiên Quân, ta tạm tha cho các ngươi sống thêm vài ngày. Các ngươi nhất định phải tận hưởng cho tốt khoảng thời gian cuối cùng trong cuộc đời các ngươi. Tô tiên sinh, ngài quá nóng vội rồi. Giao Sơn Hà ấn cho hắn, Sở Phong sẽ không còn nỗi lo về sau nữa. Vùng biên giới nhất định sẽ đại loạn. Nếu Sở Phong cứ mai danh ẩn tích, ta thật sự không làm gì được hắn. Nhưng bây giờ hắn đã lộ rõ nanh vuốt, thì hắn cũng sắp đến ngày tan rồi. Thế nào, lấy được thứ đó chưa? Không phụ sự phó thác của Thiên Quân, chỉ là Trần Vũ đã để lộ thân phận. Ngài chính là kẻ chủ mưu đứng sau, để tránh bị người ta dị nghị. Ta đã diệt khẩu hắn. Không sao, ta bảo tên đó đối phó với Tô Lăng, chính là muốn Tô Lăng lấy ra Sơn Hà ấn này. Hiện giờ thứ này đã tới tay, cái mạng của hắn cũng không còn quan trọng. Không ngờ ta đã nhiều lần ra lệnh cho Ngụy gia giao nộp Sơn Hà ấn, mà lại không có phản hồi. Vậy mà bây giờ lại là tên vô dụng Trần Vũ này giúp ta lấy được Sơn Hà ấn. Thiên Quân, giờ thứ đó đã tới tay rồi, vậy tiệc Mãnh Tước Thiên Yến có thể hủy bỏ được không? Hủy bỏ? Tại sao phải hủy bỏ? Ta không những không hủy, mà ta còn muốn thiết yến mời Tô Lăng, quản đãi hắn tử tế. Tại sao vậy? Bây giờ chúng ta đã có được thứ chúng ta muốn rồi. Không lấy mạng Tô Lăng thì thôi, tại sao còn phải? Ta không chỉ muốn lấy mạng, mà còn muốn giày vò tinh thần hắn. Ta muốn Tô Lăng tận mắt chứng kiến tất cả những thứ vốn thuộc về hắn đều bị ta cướp mất, rồi từ từ cảm nhận từ trên đỉnh cao rơi xuống vực sâu cái cảm giác tuyệt vọng đó. Thì ra là vậy, ta lại không nghĩ ra được. Quả nhiên, trí tuệ của Thiên Quân không phải thứ ta có thể đoán được. Ngươi làm rất tốt. Bây giờ Sơn Hà ấn đã tới tay, ta có thể trở thành Mãnh Tước Thiên Quân thực sự rồi. Bây giờ chính là ta đã đến lúc thưởng cho ngươi, yêu nghiệt. Sở Phong này thật là ngông cuồng đến cực điểm, lại dám sắp xếp chúng ta ở tiệc Mãnh Tước Thiên Yến. Bàn cuối cùng còn nói cái gì mà chứng kiến Thiên Quân đăng vị là vinh dự vô thượng. Thật tự coi mình là Mãnh Tước Thiên Quân rồi. Tô tiên sinh, trách tôi. Nếu như trước đó không có chuyện kia thì Sở Phong cũng sẽ không cướp đi Sơn Hà ấn. Chuyện đã xảy ra rồi, áy náy cũng vô ích. Nay Sở Phong vạch mặt cũng coi như là chuyện tốt. Hắn đã mời ta đi, vậy ta phải đi xem hắn có thể dở cho gì. Tô tiên sinh, tuyệt đối không được. Sở Phong trước đó đã mua chuộc nhiều thế lực của ngài, giờ có Sơn Hà ấn, càng như hổ mọc thêm cánh. Hắn đưa thiệp mời này cho ngài chính là muốn kích ngài đến đó. Nếu ngài thật sự đi thì sẽ là cửu tử nhất sinh. Đúng vậy, Tô tiên sinh, chuyện này là do Ngụy gia chúng tôi gây ra. Yến tiệc này cứ để tôi thay ngài đi. Nhân cơ hội này, ngài có thể trốn khỏi Ly Châu, tìm kiếm cơ hội để vùng lên. Khốn cảnh trước mắt lại đẩy thuộc hạ của mình ra chịu mất mạng, còn mình thì sống. Đó không phải là cách hành sự của ta. Ngày mai tại Mãnh Tước Thiên Yến, ta nhất định sẽ đến
để cùng Sở Phong làm rõ. Tô tiên sinh, đủ rồi. Đừng nói nữa, ta đã quyết rồi. Nếu các ngươi thật lòng muốn tốt cho ta thì hãy bảo vệ tốt Vũ Nhu. Vâng. Chuyện ta giao cho ngươi, làm thế nào rồi? Yên tâm đi, Tô tiên sinh. Mọi việc đang diễn ra theo đúng như ngài dự liệu. Tốt lắm. Buổi tiệc của Thiên Quân. Nhân vật chính đã đến, vậy thì vở kịch hay cũng nên bắt đầu rồi. Hôm nay triệu tập chư vị đến đây, ngoài việc tuyên bố Tân Thiên Quân ra, còn có một việc muốn tuyên cáo thiên hạ. Việc gì lại khiến Thiên Quân đại nhân để tâm như vậy, thậm chí còn muốn tại buổi dạ yến quan trọng này tuyên bố ngay tại chỗ? Chẳng lẽ Thiên Quân đại nhân muốn tuyên bố gia tộc mà ngài muốn trọng điểm nâng đỡ sao? Thiên Quân đại nhân rất thâm sâu, đừng tự ý đoán mò. Chuyện này chính là muốn định tội cho kẻ này. Cái gì? Kẻ đó là ai? Phạm tội gì mà khiến Thiên Quân đại nhân phải tự mình định tội? Kẻ này chắc hẳn chư vị đều không quen biết phải không? Nhưng tội ác hắn gây ra thật là tày trời. Hắn ta gần 1 tháng nay lạm dụng chức quyền, nâng đỡ Ngụy gia, âm mưu xoán ngôi đoạt vị, tàn sát thành tính, sát hại trụ cột Ly Châu. Chính là người này. Tô Lăng, Sở Phong, ngươi đang ngậm máu phun người, đừng vội, sắp đến lượt ngươi. Còn đồng lõa của hắn chính là Tần Như Yên và Dương Trấn Thủ. Chúng thậm chí còn muốn dùng Sơn Hà ấn làm áp lực, ép ta nhường ngôi Thiên Quân cho hắn. Thiên Quân là gốc rễ của quốc gia ta. Mấy tên giặc này thật to gan lớn mật. Thiên Quân đại nhân, loại giặc này tuyệt đối không thể dung tha. Xin Thiên Quân đại nhân hạ lệnh xử trảm chúng tại đây. Xin Thiên Quân đại nhân hạ lệnh. Tuy kẻ này hành vi đáng ghét, thiên hạ hận không thể lấy mạng rồi mới hạ dạ, nhưng ta thân là Thiên Quân, tuyệt đối không thể vu oan giá họa cho bất kỳ ai. Tô Lăng, nếu ngươi chịu nhận tội, ta sẽ tha cho ngươi 1 mạng. Tô Lăng, nếu ngươi chịu nhận tội, ta sẽ tha cho ngươi 1 mạng. Tội ác kẻ này gây ra, mất mạng cũng khó tha, nhưng Thiên Quân đại nhân lại bằng lòng tha cho hắn 1 mạng, thật là vạn năm khó gặp. Một vị minh quân nhân nghĩa được đi theo một vị minh quân nhân nghĩa như vậy, thật là chúng ta 10 đời tu mới có được phúc phận. Tô Lăng, Thiên Quân đại nhân đã tha cho ngươi 1 mạng, ngươi còn không mau quỳ xuống nhận tội, đừng phụ lòng. Thiên Quân đại nhân ân đức bao la. Tô Lăng, ta không chỉ muốn người mất mạng, ta còn muốn sau khi người mất mạng bị người đời phỉ nhổ, vĩnh thế không được siêu sinh. Ngươi muốn lấy mạng ta, còn muốn dùng thủ đoạn để lại cho mình một tiếng thơm. Sở Phong, bộ mặt của ngươi thật khiến ta thấy ghê tởm. Đúng là to gan. Sở Thiên Quân nhân nghĩa quyết định tha cho ngươi 1 mạng. Ngươi không những không biết ơn, lại còn buông lời phỉ báng Thiên Quân. Ngươi có ý gì? Chư vị, các vị cũng đã thấy rồi đấy. Kẻ này cuồng vọng ngông cuồng, thật là nỗi nhục của quốc gia ta. Ta đây, Triệu Nguyệt, xin Thiên Quân hạ lệnh sự tử tên này ngay tại đây, để thị chúng. Kẻ này lòng lang dạ sói, là một tai họa. Ta ủng hộ Triệu hội trưởng sự tử kẻ này ngay tại đây. Lâm gia ta ủng hộ Triệu hội trưởng, Thượng quan gia ta ủng hộ Triệu hội trưởng. Tô Lăng, ngươi đều nghe thấy rồi phải không? Đây chính là lòng dân hướng về. Nếu ngươi còn điều hổ thẹn thì hãy tự kết liễu đi, cũng coi như là vì chính mình, giữ lại chút thể diện. Chư vị, Thiên Quân đại nhân, các ngươi cũng thấy rồi phải không? Kẻ này không chỉ không có nửa điểm hối cải, mà còn dám ra tay trước mặt mọi người. Thiên Quân đại nhân, hắn căn bản là không xem ngài ra gì. Triệu Nguyệt, Tô tiên sinh đánh ngươi là vinh hạnh của ngươi đấy. Còn nữa, Sở Phong là thứ gì cũng dám tự xưng là Thiên Quân, thật nực cười. Tần Như Yên, tất cả những gì ngươi có đều là do Thiên Quân đại nhân ban cho. Ngươi sao dám đối với ngài bất kính như vậy? Đúng vậy, tất cả những gì tôi có đều là do Thiên Quân đại nhân ban cho, bất quá chỉ là vị Thiên Quân tiền nhiệm, không phải Sở Phong. Ta không giống ngươi, làm chó quen rồi. Thiên Quân đại nhân, hành vi của Tần Như Yên như thế này căn bản là không xem ngài ra gì. Tôi xin lĩnh mệnh tiêu diệt đám người này, cùng với tên tiểu tử này tiêu diệt toàn bộ. Chư vị có dị nghị gì không? Thiên Quân đại nhân trấn giữ biên cương, bảo vệ muôn nhà ấm no, là anh hùng của đất nước. Mấy kẻ này lại dám đối với Thiên Quân đại nhân bất kính như thế, đáng tội như nhau. Đúng vậy, kính xin Thiên Quân đại nhân hạ lệnh
ban tử cho bọn chúng. Được, nếu đã như vậy thì ta sẽ lấy danh nghĩa thiên quân hạ lệnh xử tử mấy kẻ này. Khoan đã, Tô Lăng, bây giờ mới biết cầu xin tha thứ, có phải hơi muộn rồi không? Ai nói ta cầu xin tha thứ? Vừa rồi đều là các ngươi nói. Bây giờ đến lượt ta nói rồi chứ. Được chứ? Vậy bản tọa sẽ cho ngươi cơ hội này. Ta muốn xem ngươi nói gì mà có thể giữ được cái mạng chó của ngươi. Sở Phong, ai có thể chứng minh ngươi chính là thiên quân chân chính? Ta còn tưởng ngươi sẽ nói gì đó. Bản tọa đã nắm giữ ngôi vị thiên quân hơn 3 năm, công lao hiển hách. Ai mà không biết ta chính là Mãnh Tước thiên quân chân chính. Thật nực cười, ngươi có thể lên làm thiên quân là bởi vì thiên quân tiền nhiệm mất tích, ngươi mới thay quyền vị trí này 3 năm. Ngươi muốn mượn cớ này để lên ngôi sao? Bản tọa ngôi vị thiên quân này quả thực chỉ là tạm quyền, nhưng 3 năm qua ta lập vô số chiến công, bình định phản loạn biên giới, ổn định đại cục thiên hạ. Chẳng lẽ ta không có tư cách ngồi ở ngôi vị thiên quân sao? Người quả thực không xứng đáng ngồi ở vị trí này. To gan, Sở Thiên Quân lập nhiều chiến công như vậy, thân là tấm gương cho thiên hạ, há chỉ bằng một câu nói của ngươi mà có thể phủ nhận? Ngươi ăn nói như vậy chẳng lẽ là muốn mê hoặc lòng người, khiến thiên hạ đại loạn sao? Đừng có chụp mũ ta, một cái mũ to như vậy. Nếu không phải ta lấy mạng 6 tên yêu thần lục quốc đánh bại hàng triệu giặc cỏ biên giới, thì biên cương làm sao yên ổn được? Hắn bất quá chỉ là kẻ đứng sau lưng ta nhặt được cái lợi lớn, một tên tiểu nhân mà thôi. Nói đúng lắm, nếu không phải thượng đại thiên quân chém lấy mạng 6 tên yêu thần lục quốc, biên cương sẽ không yên ổn như thế này. Khoan đã, hắn nói hắn chém 6 tên yêu thần lục quốc, đó chính là chiến lược tối cao của giặc cỏ biên giới. 3 năm trước đã bị thiên quân tiền nhiệm tiêu diệt toàn bộ trong một trận chiến. Đây là cơ mật quốc gia, chỉ có nội bộ mới được biết. Hắn làm sao biết được? Chẳng lẽ các người đoán không sai, Mãnh Tước thiên quân biến mất 3 năm chính là vị đang đứng trước mặt các ngươi, Tô Lăng, Tô tiên sinh. Cái gì? Hắn chính là thiên quân tiền nhiệm đã biến mất 3 năm. Có khả năng khí chất uy nghiêm như vậy dường như có vài phần giống với những gì ta nghe nói về thiên quân tiền nhiệm. Tô Lăng, ta cứ tưởng ngươi có bản lĩnh gì, hôm nay dám đến đây chịu mất mạng, thì ra chỉ là loại lời nói dối nực cười này. Bản tọa tạm quyền thiên quân không sai, nhưng thiên quân tiền nhiệm đã biến mất hơn 3 năm rồi. Ta không dám nói mình có công lớn lao, nhưng cũng đã ổn định được đại cục. Xin hỏi các vị ở đây, còn ai có thể ngồi vào bảo tọa thiên quân này? Hắn chỉ là một tên nhãi danh hèn mọn, kẻ xấu biên giới. Nếu một kẻ như vậy mà cũng tự xưng là thiên quân, lại còn có người tin, vậy thì đúng là một trò cười cho thiên hạ. Sở Thiên Quân nói đúng. Tô Lăng, không ngờ ngươi lại to gan đến mức này, dám cả gan mạo danh thiên quân tiền nhiệm. Tô tiên sinh vốn chính là Mãnh Tước thiên quân, là các ngươi bóp méo sự thật, có ý đồ xoán ngôi, bóp méo sự thật. Được, ta cho các ngươi một cơ hội, chỉ cần các ngươi có thể đưa ra thứ có thể hiệu lệnh triệu binh sĩ ấn Sơn Hà, chứng minh Tô Lăng chính là thiên quân tiền nhiệm, ta liền tùy các ngươi, coi như là đền đáp tội lỗi. Nhưng nếu các ngươi không lấy ra được, vậy chính là phạm vào tội mất mạng Chu Di cửu tộc. Trước đó chính là nàng ta bức chúng ta lấy ra ấn Sơn Hà, giờ nàng ta còn mặt mũi nói ra lời này sao? Không lấy ra được. Nếu đã như vậy, người đâu? Bắt bọn họ lại. Người cũng nói rồi, ấn Sơn Hà chính là có thể hiệu lệnh trăm vạn chiến sĩ biên cương. Vậy ta muốn hỏi, Sở Phong, Sở Thiên Quân, hiện giờ ấn Sơn Hà này rốt cuộc ở đâu? Tô Lăng, đầu óc của ngươi bị cửa đập hỏng rồi sao? Ngươi có phải quên rồi không? Chính tay ta, tự tay ngươi đem ấn Sơn Hà cướp đi rồi. Ngươi đang nói gì vậy? Ta sao nghe không hiểu? Nếu hôm nay hắn ta không lấy ra được ấn Sơn Hà, hắn ta đừng hòng ngồi lên vị trí Mãnh Tước thiên quân. Tô Lăng, ta thấy ngươi thật sự biến thành kẻ ngốc rồi. Vậy thì để ngươi trong giây phút cuối cùng của sinh mệnh được nhìn lại ấn Sơn Hà một lần nữa. Chư vị, đây chính là ấn Sơn Hà. Đây chính là thứ có thể hiệu lệnh trăm vạn chiến sĩ binh phủ sao? Quả nhiên khí thế bàng bạc. Xem ra vị Mãnh Tước thiên quân mới này không là Sở đại nhân thì không được rồi. Tô Lăng, lần này chính là người tự tìm đường mất mạng. Trách sao được ta, hôm nay ai mất mạng
Còn chưa chắc đâu. Vậy sao? Ngươi còn muốn ra mồm lần cuối sao? Vậy chúng ta hãy chờ xem. Thiên Quân đại nhân, ấn sơn hà này làm cũng khá giống thật đấy. Đáng tiếc chung quy chỉ là một món đồ giả mà thôi. Giả sao? Không thể nào. Trước đây ta từng có may mắn được thấy ấn sơn hà một lần. Thứ này dù là cách chế tác hay là ngọc thạch đều đúng là thật. Sao có thể là giả được? Chắc là tên nhóc này quá sợ hãi rồi. Đã bắt đầu nói nhăng nói cuội rồi. Ngọc Chi, rốt cuộc đây là chuyện gì vậy? Ta cũng không biết. Chẳng lẽ Tô tiên sinh nói ra lời này là có dự tính khác? Ấn sơn hà này không thể là giả. Ngươi trước đây còn dùng sơn hà ấn này trên văn thư bổ nhiệm của Ngụy gia đóng dấu khoảng thời gian này không quá 3 giờ. Ngươi không thể nào. Sao không nói tiếp? Ngươi không nói thì ta nói thay ngươi. Sơn hà ấn này từ lúc đóng dấu đến khi bị các người cướp đi tổng cộng chưa đến 3 giờ. 3 giờ đồng hồ này ta không thể nào làm giả được cái khác. Đúng chứ? Dù ngươi nói nhiều hơn nữa cũng không thể chứng minh sơn hà ấn trong tay ta là giả. Thiên Quân này, hôm nay là ta chắc rồi. Sở Phong, ngươi vẫn còn quá non nớt. Hôm nay ta dám đến đây là bởi vì ta có đủ tự tin để lật đổ ngươi. Chư vị, đây chính là sơn hà ấn thật. Chẳng lẽ đây là chuyện gì? Sao lại có hai sơn hà ấn? Ra người có thể phân biệt được hai cái này cái nào là thật không? Hai cái này từ cách chế tác đến chất lượng ngọc bích đều giống hệt nhau. Ngay cả ta, người đã bảo quản nó 3 năm cũng không phân biệt được thật giả. Tình hình hiện tại là sao? Rốt cuộc cái nào mới là sơn hà ấn thật, ai mới là Thiên Quân đại nhân? Tô Lăng, ta thật sự đã xem thường ngươi. Không ngờ ngươi vì muốn đoạt lấy vị trí Thiên Quân mà lại làm giả một cái sơn hà ấn giống hệt như thật, hòng lấy giả đánh cháo. Chư vị, kẻ này thật to gan, dám mạo danh Thiên Quân. Còn chuyện gì mà hắn ta không làm được nữa? Ta thậm chí còn nghi ngờ hắn chính là do bọn giặc biên giới phái tới làm nội gián, mục đích chính là đoạt lấy vị trí Thiên Quân này để lật đổ quốc gia chúng ta. Thật nực cười, có những kẻ sắp mất mạng đến nơi rồi vẫn thích nói nhảm. Thôi được, hôm nay ta sẽ cho ngươi mất mạng một cách minh bạch, cho ngươi biết tại sao sơn hà ấn lại là biểu tượng của Mãnh Tước Thiên Quân. Bởi vì nó và ta khí vận tương thông. Mãnh Tước nuốt rồng chính là Mãnh Tước nuốt rồng. Đây là khí vận vạn năm khó gặp, người thường không thể thấy được, duy chỉ có sơn hà ấn mới có thể chiếu ra để chúng ta những người phàm tục nhìn thấy. Bây giờ các người đã biết ai mới là Mãnh Tước Thiên Quân thật sự rồi chứ? Sở hữu khí vận vạn năm khó gặp, lại còn có thể dùng sơn hà ấn chiếu ra được, chẳng lẽ hắn thật sự là Mãnh Tước Thiên Quân? Không thể sai được. Cái loại khí thế uy nghiêm của linh hồn này chỉ có Thiên Quân tiền nhiệm mới có thể sở hữu. Thuộc hạ cung nghênh Mãnh Tước Thiên Quân hồi quy, cung nghênh Mãnh Tước Thiên Quân. Chúng ta cung nghênh Mãnh Tước Thiên Quân. Đứng dậy đi. Ngươi lại dám mang cho ta một cái sơn hà ấn giả? Đại nhân, ta không biết. Trước đó ta vẫn luôn theo dõi Ngụy Ngọc Chi và Tần Như Yên, bọn họ căn bản là không có thời gian để đổi thành một cái giả. Người tất nhiên không biết, bởi vì đây chính là một cái bẫy do ta bày ra. Cái này ngươi có nhận ra không? Có thể hiệu lệnh trăm vạn chiến sĩ biên ải sơn hà ấn, tự nhiên là nhận ra. Tốt, nếu ngươi tạo ra một sơn hà ấn giả như thật cần bao lâu? Nếu Thiên Quân cần gấp, ta lập tức hiệu lệnh các ngọc thạch tượng 3 ngày là có thể hoàn thành. Chỉ là Thiên Quân vì sao lại muốn tạo một ấn giả? Nay Sở Phong liên tục ra chiêu, không thể không phong. Nghĩ đến chúng ta từng kề vai chiến đấu, thật sự khiến người ta thở dài. Thiên Quân đại nhân không cần vì một tiểu nhân mà đau lòng. Sở Phong bị quyền lực của mình che mờ mắt, đối với huynh đệ của mình làm ra loại chuyện thế này, tạo nên cục diện ngày nay, không đáng để đại nhân đau lòng. Được rồi, ngươi cứ đi làm đi. Nếu ta phái người đem sơn hà ấn giao cho ngươi làm việc, nhớ sau khi làm xong đổi lại sơn hà ấn thật. Còn nữa, ngoài ngươi và ta, đừng để người thứ ba biết chuyện này. Vâng. Hy vọng thật sự là ta đã lo xa rồi. Không ngờ cái bẫy này lại thật sự có ích, còn dùng lên người ta từng tin tưởng nhất. Thì ra ngươi đã sớm đề phòng ta, còn bày ra trò này.
Tô Lăng, ngươi thật hèn hạ. Hèn hạ? So với những chuyện ngươi làm, ta còn quang minh lỗi lạc hơn ngươi nhiều. Được rồi, giờ xử lý xong tên phản đồ ngươi rồi, ta cũng nên quay lại ngôi vị thiên quân, nắm lại đại cục thôi. Ngôi vị thiên quân là của ta. Ta đã hy sinh nhiều như vậy vì nó phải là của ta. Ta mới là mãnh tước thiên quân. Hắn ta điên rồi sao? Tránh xa hắn ta ra, kẻo liên lụy đến chúng ta. Sở Phong, ngươi quá nóng vội rồi. Ngươi từng là người đáng tin tưởng nhất. Nếu ta thoái vị, thì ngươi sẽ là thiên quân đời tiếp theo. Vậy mà ngươi lại sa vào tà đạo. Giờ thì nhận tội mới là con đường sống duy nhất của ngươi. Nhận tội? Ta là mãnh tước thiên quân, đứng trên vạn người, ta có tội tình gì? Ngoài đám người các ngươi thì còn ai biết ngươi là mãnh tước thiên quân nữa. Chỉ cần lấy mạng hết các ngươi, ta mới chính là mãnh tước thiên quân chân chính. Tất cả những kẻ có mặt ở đây hôm nay đều đừng hòng sống sót mà rời khỏi đây. Sở Phong, ngươi điên rồi sao? Ngươi dám muốn lấy mạng sạch chúng ta diệt khẩu? Xem ra ta vẫn bị ngươi xem thường rồi. Đừng nói là đám người này, dù cho chúng có nhiều gấp 10 gấp trăm lần, ta cũng chẳng để vào mắt. Ta biết, nhưng ta dựa vào không phải bọn chúng, mà là nàng, Vũ Nhu. Sao nàng lại ở đây? Ngụy Hải Sơn, ngươi làm việc kiểu gì vậy? Chuyện này là sao? Ta rõ ràng đã giấu Đường tiểu thư kỹ rồi mà. Để ta hỏi thử xem chuyện này rốt cuộc là sao. Đừng phí sức nữa. Kẻ ngươi phái đi bảo vệ con nhỏ này, ta đã sớm tiễn hắn lên Tây Thiên rồi. Ngươi đừng tưởng giấu nàng ta đi là ta không tìm được người mà ngươi vẫn luôn yêu thương sâu đậm này. Ta luôn phái người giám sát từng ly từng tí. Đừng động vào nàng. Có chuyện gì thì cứ nhắm vào ta. Nào, nói với nam nhân của ngươi vài câu đi. Thiên quân đại nhân, ta rốt cuộc đã đắc tội với ngài ở đâu mà ngài phải đối xử với ta như vậy? Thiên quân, bây giờ ta chẳng khác nào chó nhà có tang, bị người nhà đuổi đánh. Còn hắn mới là mãnh tước thiên quân, đứng trên vạn người. Cái gì? Không thể nào. Tô Lăng hắn chỉ là một người bình thường, sao có thể là mãnh tước thiên quân được? Tô Lăng, chàng mau nói với thiên quân đại nhân đi. Ngài ấy chắc chắn đang nói đùa phải không? Vũ Nhu, ta không nói với nàng là vì sợ liên lụy đến nàng. Không ngờ vẫn bị hắn tìm thấy. Hai người các ngươi thật là tình trạng ý thiếp. Ta thật ghen tị. Ghen tị đến mức muốn hủy diệt cả hai người. Sở Phong, ta đừng động vào nàng. Ngươi muốn gì ta đều có thể cho ngươi. Được, vậy ta muốn ngôi vị thiên quân của ngươi. Cái gì? Tô tiên sinh, vị trí thiên quân tuyệt đối không thể giao cho hắn. Sở Phong tâm tư bất chính, đức hạnh bất đoan. Nếu giao cho hắn, sẽ trở thành mối họa của chúng ta. Đại hạ cũng sẽ đến bước đường diệt vong. Đúng vậy, Tô tiên sinh, nhất định phải lấy đại cục làm trọng. Nếu lúc nãy ngươi để ta ngồi lên vị trí thiên quân thì được rồi, cũng không có nhiều chuyện thế này. Nhưng mà bây giờ ta không muốn dễ dàng bỏ qua cho ngươi như thế. Không phải cô muốn làm hắn xấu mặt sao? Bây giờ tôi cho cô cơ hội này. Đa tạ thiên quân đại nhân. Như Yên, tránh ra. Nhưng mà thiên quân, tránh ra. Lúc nãy chẳng phải ngươi muốn leo lên đầu ta sao? Sao bây giờ lại câm miệng như một con thú cưng vậy? Còn dám trừng mắt? Ta cho ngươi mặt mũi. Thú vị, đúng là quá thú vị. Ta chính là thích cái dáng vẻ hèn nhát này của ngươi. Ngụy Hải Sơn, đánh hắn cho ta, đánh đến khi ta vừa ý. Thiên quân, nếu có thể khiến Vũ Nhu không bị thương thì chút đau đớn này không đáng là gì. Đánh đi. Đủ rồi. Ai cho ngươi dừng tay hả? Ta nói đánh đến khi ta vừa ý mà. Ta nói đủ rồi. Nếu các ngươi lại làm hại Tô Lăng, ta lập tức cắn lưỡi tự kết liễu. Cô dám uy hiếp tôi? Đại nhân, việc quan trọng hiện tại là ép Tô Lăng giao ra vị trí thiên quân. Chơi cũng chơi đủ rồi, bây giờ nên bàn chính sự thôi. Tô Lăng, nếu ngươi không muốn để cho nữ nhân của ngươi lên đường thì mau giao vị trí thiên quân ra cho ta. Không được. Tô Lăng, vị trí thiên quân của anh liên quan đến sự yên bình của đại hạ, không thể giao cho loại người này.
Sự nhẫn nại của ta là có giới hạn. Ta thân là Mãnh Tước Thiên Quân, không bao giờ thỏa hiệp với kẻ khác. Ngươi không muốn nữ nhân của ngươi sống sao? Ngươi không làm gì được đâu. Được, ngươi đúng là một kẻ vong ân bội nghĩa. Vậy thì ngươi nhìn xem, ta có khiến cô ta lên đường không? Tô Lăng, kiếp sau gặp lại. Em yêu anh. Báo. Thiên Quân đại nhân, ngoài cửa bị 2 nhà Tần Ngụy bao vây 4 phía. Cái gì? Là ngươi, Dương Trấn Thủ. Người của ta đang canh chừng ngươi ở biên cảnh. Làm sao ngươi xuất hiện tại đây? Đám phế vật này muốn canh chừng ta sao? Ta đã sớm về Ly Châu, nhưng phụng mạnh Thiên Quân nên vẫn luôn làm việc trong bóng tối. Hôm nay ta thấy tình thế bất lợi, liền ẩn náu trong đám người các ngươi. Kết quả thật sự bị ta nắm bắt được cơ hội. Các ngươi còn muốn tiếp tay cho giặc, giúp kẻ ác làm điều tàn bạo sao? Tô Lăng, ta sợ quá. Ta sợ sau hôm nay sẽ không còn được gặp chàng nữa. Đừng sợ, ta chẳng phải vẫn luôn ở đây sao? Được rồi, ta nên đi xử lý một số việc. Sở Phong, nợ nần giữa chúng ta nên tính toán cho rõ ràng. Ngươi nghĩ ta thật sự sợ ngươi sao? Hôm nay ngươi mất mạng thì ta sống. Ngay cả ngươi cũng muốn phản bội ta sao? Đừng giãy giụa nữa, ngươi đại thế đã mất, không nơi nào trốn thoát. Ngươi 3 năm trước đánh lén ta, đánh ta đến ngây dại. Có từng nghĩ tới sẽ có ngày hôm nay không? Kẻ thắng làm vua, thua thì làm giặc. Việc đã đến nước này, ta còn sợ gì nữa? The film was translated and narrated by M Media. Tuyên cáo thiên hạ, ta Mãnh Tước Thiên Quân đã trở lại. Cung hỉ Thiên Quân hồi quy. 3 tháng sau. Ngươi thả ta xuống. Đừng nháo. Đường đường là Mãnh Tước Thiên Quân, không lo xử lý việc nước đại hạ, chỉ biết bắt nạt ta. Ta thấy xấu hổ thay ngươi. Nàng nói đúng lắm. Ta bây giờ cái gì cũng không biết, chỉ biết bắt nạt vợ mình. Ngọc Chi, nếu như lúc trước nàng chủ động thêm chút nữa, có lẽ người bên cạnh Thiên Quân chính là nàng rồi. Ra ra, người đừng nói lung tung. Ta thấy bây giờ thế này là tốt lắm rồi. Báo. Bẩm Thiên Quân, những tên giặc qua từng bị ngài đánh bại, nay lại đột nhiên phản công. Hiện tại biên cương nguy nan vô cùng. Tôi phụng mạnh Dương Trấn Thủ đến đây mời ngài xuất sơn. Cái gì? Tốc độ của chúng lại nhanh như vậy sao? Nhưng mà ta... Đi thôi. Ta ở Ly Châu đợi chàng trở về. Không chỉ ta, còn có tiểu gia hỏa này nữa. Vũ Nhu. Nàng nói thật tốt quá, ta sắp được làm cha rồi. Từ từ thôi, đừng làm con sợ. Vì hài tử của chúng ta, vì bá tánh đại hạ, ta sẽ khiến thiên hạ thái bình. Đi, nói cho lũ giặc cỏ biết ta Mãnh Tước Thiên Quân đã trở lại.